Đấu phá thương khung phần 5 tập 163. Ở cuối tập trước, sau khi giao dịch hội kết thúc, nhóm người Tiêu Viêm rời đi. Tại đây, họ gặp đám người hạt ma tam quỷ và đã xảy ra một trận đấu nảy lửa, không phân thắng bại. Vào thời khắc không thể chống trả nổi, Tiêu Viêm đã thi triển Phật nộ hỏa niên năm màu tấn công lại bọn chúng. Trong tập này chúng ta cùng theo dõi những diễn biến tiếp theo nha. Lần này, Tiêu Viêm bế quan đúng là để tu luyện cuốn kim cương lưu ly thể vừa lấy được kia. Thứ này cũng là đấu kỹ thiên giai, tất nhiên uy lực của nó sẽ không tầm thường. Nếu có thể tu luyện được nó thì hành trình đến cổ vực Mãng Hoang lần này sẽ có nhiều cơ hội hơn một chút. Trong tĩnh thất yên lặng, hương trầm lượn lờ, Tiêu Viêm ngồi xếp bằng trên giường đá. Bàn tay hắn nắm chặt lại, một quyển trục màu vàng nhạt chợt xuất hiện, bên sườn nó còn có vài ký tự cổ xưa. Kim cương lưu ly thể. Nhẹ nhàng thở ra một hơi, Tiêu Viêm áp quyển trục lên trán. Đấu kỹ này không rắc rối như Đại Thiên Tạo Hóa trưởng của hắn, cứ trực tiếp dùng lực lượng linh hồn để học là được. Lần trước rắc rối như vậy tất cả đều do vị cường giả đấu thánh kia cố ý làm vậy mà thôi. Quyển trục chạm vào mi tâm, trong lòng Tiêu Viêm chợt máy động. Kim quang bùng nổ trên quyển trục, một luồng tin tức khổng lồ tràn vào trong đầu Tiêu Viêm như thủy triều. Kim cương lưu ly thể, đấu kỹ thiên giai sơ cấp, biến thân thể thành kim cương lưu ly, không gì phá nổi. Khi luyện đến đại thành, hóa thân thành kim cương lưu ly, cửu trượng cửu xích là cực hạn. Kim quang diệu thế, quyền có thể băng thiên, cước có thể liệt địa. Nhìn những chữ lớn màu vàng đang quanh quẩn trong đầu, Tiêu Viêm có thể cảm nhận được sự bá đạo cứng rắn của đấu kỹ này. Đây hoàn toàn là một loại đấu kỹ lấy đấu khí để cường hóa, nhưng sau khi nghiên cứu phương pháp tu luyện của đấu kỹ này, hắn cũng không khỏi than thở một tiếng. Không hổ là đấu kỹ do cường giả đấu thánh sáng tạo ra, đúng là rất cường hãn. Ánh mắt của Tiêu Viêm bây giờ đã hơn trước rất nhiều, mà đấu kỹ hắn tu luyện cũng có vài loại là thiên giai, bởi vậy quá trình tu luyện cũng khá thuận buồm xuôi gió. Cái này gọi là nhất pháp thông, vạn pháp minh, tuy cách tu luyện của những đấu kỹ này khác nhau, nhưng tóm lại vẫn có chút đồng quy. Nếu nắm giữ được điểm này, trừ bỏ một số loại đặc biệt ra thì tu luyện những đấu kỹ bình thường cũng không khó. Muốn tu luyện kim cương lưu ly thể này thì phải dùng một phương pháp đặc biệt dung nhập đấu khí vào xương cốt, máu thịt, da dẻ. Loại dung nhập này cũng có yêu cầu khá hà khắc, nhưng may mắn là thân khi Tiêu Viêm sắp dùng lực lượng linh hồn bao bọc nó lại thì một đạo bạch mang chợt bắn mạnh ra từ trong đốm sáng, lao thẳng về phía linh hồn của Tiêu Viêm như một tia chớp. Thấy biến cố như vậy, trong lòng Tiêu Viêm cũng kinh hãi nhưng không hề bối rối chút nào, nhanh chóng điều động tất cả lực lượng linh hồn hình thành nên một lớp phòng ngự cực kỳ cường hãn. Nhưng điều làm cho Tiêu Viêm khiếp sợ lại là đạo bạch mang đó lại lướt qua lớp phòng ngự kia như không hề gặp phải vậy, sau đó trực tiếp bắn vào linh hồn trong ánh mắt kinh hãi của Tiêu Viêm. Khoảnh khắc bạch mang tiến vào linh hồn, thân thể Tiêu Viêm cũng đột nhiên cứng ngắc lại, trên mặt xuất hiện vẻ nhăn nhó như rất thống khổ vậy. Thấy vậy, trong lòng Dược lão trầm xuống, nãy giờ lão vẫn luôn chú ý đến trạng thái của Tiêu Viêm. Bàn tay vội đặt lên đầu hắn, lực lượng linh hồn chuẩn bị tiến vào cơ thể Tiêu Viêm. Nhưng ngay khi Dược lão chuẩn bị vận dụng lực lượng linh hồn tiến vào cơ thể Tiêu Viêm thì hắn bỗng mở bừng mắt ra, trong miệng không ngừng thở hổn hển. Chuyện gì vậy? Thấy Tiêu Viêm mở mắt ra, Dược lão vội dừng động tác trong tay lại, lên tiếng hỏi. Không rõ. Tiêu Viêm hít sâu một hơi, lắc lắc đầu, sau đó chỉ vào mi tâm nói, nó ở trong này. Nhưng dù con có cố gắng thế nào thì vẫn không thể làm nó di động dù chỉ một chút, mà nó cũng không có hành động nào tiếp theo. Lần đầu gặp mặt của chúng ta lúc con bao nhiêu tuổi? Dược lão nhìn chằm chằm Tiêu Viêm, đột ngột hỏi. Là năm 15 tuổi. Tiêu Viêm sửng sốt, có chút kinh ngạc nhìn Dược lão, hiển nhiên hắn không hiểu được ý của lão. Nghe vậy, Dược lão mới thở phào một hơi, cười khổ nói, ta sợ con bị nó cưỡng chiếm thân thể, một số cường giả viễn cổ dù chết đi nhưng vẫn linh hồn họ vẫn còn tồn tại. Hơn nữa, nếu thực lực đủ cường đại thì thậm chí còn có thể trực tiếp cắn nuốt linh hồn của người khác, chiếm cứ lấy bộ thân thể kia. Tiêu Viêm há hốc miệng, cũng chỉ có thể cười khổ lắc lắc đầu. Vậy rốt cuộc nó là thứ gì? Sắc mặt Dược lão có phần ngưng trọng, hỏi. Tiêu Viêm sờ sờ lên mi tâm, một lát sau mới đáp, con cũng không biết, nhưng khi tiếp xúc với nó thì lại nhận được một chút tin tức, bên trong chỉ có 4 chữ. Chữ gì? Dược lão truy vấn. Tịnh Liên yêu thánh. Tiêu Viêm nói từng chữ. Tịnh Liên yêu thánh. Dược lão hơi ngẩn người, sau đó lập tức trầm tư suy nghĩ. Một mình ngồi xuống tảng đá bên cạnh, dường như có chút ấn tượng nào đó với cái tên này. Thấy lão như vậy, Tiêu Viêm và nhị nữ liếc nhau một cái, cũng không ai lên tiếng hỏi, tất cả đều yên lặng chờ đợi. Chừng 10 phút sau, Dược lão mới chậm rãi ngẩng đầu, hai mắt nhìn chăm chú về phía Tiêu Viêm, nhẹ giọng nói, nếu ta không đoán sai thì vị Tịnh Liên yêu thánh này chính là một cường giả cực mạnh của vạn năm trước, mà hắn cũng đã từng là chủ nhân của Tịnh Liên yêu hỏa. Chủ nhân của Tịnh Liên yêu hỏa? Ba người Tiêu Viêm cả kinh, không ngờ Tịnh Liên yêu thánh lại cường hãn đến vậy, cư nhiên có thể trở thành chủ nhân của Tịnh Liên yêu hỏa, khó trách hắn sẽ có danh hiệu như vậy. Vạn năm trước, vị Tịnh Liên yêu thánh này cũng là một nhân vật có thanh danh cực lớn. Ta từng đọc được trên một số sách cổ, nghe nói ở thời đại đó, người này được xưng là cường giả tiếp cận với đấu đế nhất. Dược lão chậm rãi nói. Cường giả tiếp cận với đấu đế nhất. Hai nắm tay Tiêu Viêm không tự chủ nắm chặt lại. Không nghĩ đến Tịnh Liên yêu thánh lại đạt được danh hiệu như vậy, thật không đơn giản chút nào. Vậy vật trong mi tâm con là thứ do Tịnh Liên yêu thánh để lại? Tiêu Viêm hỏi. Chắc hẳn cả tấm cổ đồ này cũng là do hắn để lại. Dược lão khẽ gật đầu, nhìn vẻ mặt có chút nghi ngờ của Tiêu Viêm, cười khổ nói, ta cũng không rõ cuối cùng đã xảy ra việc gì, nhưng theo những ghi chép trên sách cổ thì tuy vị Tịnh Liên yêu thánh này có chút tà dị nhưng cũng khá quanh mình lỗi lạc, có lẽ sẽ không làm ra thủ đoạn quá vô sỉ gì đó đâu, thứ trong mi tâm con chắc sẽ không tạo thành thương tổn nào quá lớn. Tiêu Viêm nhịn không được mà trừng lớn mắt, câu trả lời này không phải quá gượng ép đó chứ?
Nhưng nghĩ lại thì bây giờ cũng chẳng còn đáp án nào khác, chỉ có thể cầu mong cái thứ quái quỷ này sẽ không đem lại cho hắn rắc rối gì lớn. Thứ này giấu bên trong cổ đồ, ta nghĩ có lẽ nó sẽ có liên quan gì đó đến Tịnh Liên yêu hỏa. Ha ha, nói không chừng đây chính là ích lợi của việc thu thập đủ cổ đồ ấy chứ. Dược lão cười nói, giờ lão chỉ có thể an ủi Tiêu Viêm được như vậy. Tiêu Viêm bất đắc dĩ lắc đầu, việc đến nước này thì có buồn bực thế nào cũng vô dụng. Giờ hắn chỉ mong mọi việc sẽ đúng như lời Dược lão nói, đây là lợi ích của việc thu thập đủ cổ đồ. Nhưng điều duy nhất làm Tiêu Viêm yên lòng là hắn vẫn chưa cảm thấy sự uy hiếp hay nguy hiểm nào từ đốm sáng kia. Khi linh hồn cường đại đến cảnh giới như hắn thì dù gặp nguy hiểm mức nào cũng sẽ có một chút cảm ứng, nhưng hiện giờ đốm sáng thần bí kia vẫn chưa gây ra cảm giác nguy hiểm gì cho Tiêu Viêm. Thứ này, đầu tiên cứ quan sát nó đã. Dược lão vỗ nhẹ lên bả vai Tiêu Viêm, sắc mặt thoáng có chút nghiêm túc nói, thứ con nên suy nghĩ bây giờ là làm sao tăng thực lực của mình lên đấu thánh trong 3 năm này. Uy lực của Tịnh Liên yêu hỏa không cần nói cũng biết. Nói thật, cho dù là ta, nếu gặp phải Tịnh Liên yêu hỏa thì cũng chỉ có một kết cục, đó là trở thành hỏa nô của nó. Khóe môi Tiêu Viêm hơi giật giật, hỏa nô, đương nhiên hắn hiểu, bị hỏa diễm nô lệ, bị dị hỏa khống chế thần trí, nhưng chỉ có một số dị hỏa cực kỳ cường hãn mới có năng lực như vậy. Thậm chí, ngay cả Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa cũng không có bản lãnh này. Theo suy đoán của Tiêu Viêm, chỉ sợ 3 loại dị hỏa đứng đầu mới có thể làm được việc này. Lúc trước ta còn lo lắng nếu tìm thấy Tịnh Liên yêu hỏa thì sẽ làm gì với nó, nhưng may mắn, thời gian dài hơn rất nhiều so với dự đoán của ta. Dược lão cười cười, chợt nói, giờ con là bát tinh đấu tôn đỉnh phong, khoảng cách với đấu thánh vẫn còn xa đến vạn dặm. Mặc dù tốc độ tu luyện của con không chậm, nhưng đạt đến đấu thánh trong vòng 3 năm vẫn là một chuyện vô cùng khó. Nếu không đạt đến đấu thánh, cho dù Tịnh Liên yêu hỏa có hàng thế thì ta cũng sẽ không cho con đi, bởi vì như vậy cơ bản là đi chịu chết. Tiêu Viêm cười khổ, hắn cũng không ngờ Dược lão lại e ngại Tịnh Liên yêu hỏa đến như vậy. Vậy những gì phải làm bây giờ là giúp Tiêu Viêm đạt tới đấu thánh trong vòng 3 năm? Thải Lân mở miệng hỏi. Phải. Dược lão gật nhẹ đầu, đưa mắt nhìn Tiêu Viêm, nói, đây vốn là một việc rất khó thực hiện, nhưng rất may mắn, cơ duyên của tên nhóc con phải nói là rất tốt. Tiêu Viêm ngẩn ngơ, chợt phục hồi lại tinh thần, nói, sư phụ đang nói đến bồ đề cổ thụ. Đúng vậy. Dược lão gật gật đầu, cười nói, nếu con có được bồ đề tâm thì sẽ có cơ hội đạt tới đấu thánh trong 3 năm. Nếu không, đó gần như là một chuyện không thể nào xảy ra. Tiêu Viêm liếm liếm môi, cười khổ nói, nhưng như vậy cũng không dễ a. Nơi bồ đề cổ thụ xuất hiện là cổ vực Mãng Hoang, đó lại là cấm địa của nhân loại, và lại tìm ra bồ đề cổ thụ trong đó cũng không phải một việc đơn giản. Nếu đơn giản thì nó còn đến lượt chúng ta sao? Dược lão cười mắng một tiếng, nói, trong tay con có một miếng bồ đề tử, dù độ tinh khiết của nó không cao nhưng vẫn có thể giúp con có một chút cảm ứng với bồ đề cổ thụ, đây chính là ưu thế của con. Và lại, nếu con thật sự muốn hàng phục Tịnh Liên yêu hỏa thì đây là cách duy nhất. Vì vậy, phải đoạt bằng được lấy bồ đề tâm. Tiêu Viêm thở dài một hơi, chỉ có thể gật gật đầu. Xem ra lần này thật sự phải đến cổ vực Mãng Hoang một chuyến. Nếu không, dựa theo tốc độ tu luyện bình thường thì chắc chắn Tiêu Viêm không thể đạt tới cảnh giới đấu thánh trong vòng 3 năm. Đi thôi, về Tinh Vẫn Các trước đã. Nếu tình báo là thật, chắc chắn trong khoảng thời gian này Trung Châu sẽ dậy sóng vì bồ đề cổ thụ. Đến lúc đó mới là lúc cổ vực Mãng Hoang mới thật sự náo nhiệt. Dược lão đứng dậy, thản nhiên nói. Trong lòng đã có quyết định, mấy người Tiêu Viêm cũng không tiếp tục ở lại đây lâu, tất cả động thân trực tiếp quay về Tinh Vẫn Các. Mà sau khi quay về, cả đoàn cũng nghỉ ngơi hồi phục 2 ngày. Trong 2 ngày này, tin tình báo có liên quan đến bồ đề cổ thụ liền quét ngang qua Trung Châu bằng một tốc độ cực kỳ khủng khiếp. Chỉ 4 chữ bồ đề cổ thụ vô cùng đơn giản này thôi đã làm cả Trung Châu dấy lên một trận động đất. Cho dù là một số lão quái lánh đời không xuất hiện cũng bị quả bom này oanh tạc cho phải ló mặt ra. Tuy nói cổ vực Mãng Hoang khá nguy hiểm, nhưng nguy hiểm cũng chỉ tồn tại khi nó không đủ sức hấp dẫn mà thôi. Mà sức hấp dẫn của bồ đề cổ thụ thì phải nói là không ai có thể ngăn cản. Bởi vậy, cái gọi là cấm địa của nhân loại này đã chẳng còn chút uy hiếp nào. Đấu thánh, tầng lớp đại biểu cho đỉnh cao của mảnh đại lục này, để đạt đến nó, vô số cường giả đã dùng cả đời mình để cố gắng. Chỉ cần có bất cứ thứ gì có thể tăng xác suất thành công giúp họ đạt tới cảnh giới này thì họ đều sẽ liều lĩnh lao đến. Dù như thiêu thân lao đầu vào lửa, bọn họ cũng sẽ không chút chần chừ. Hiển nhiên, việc bồ đề cổ thụ xuất thế lần này đã hoàn toàn khuấy động phong vân tại Trung Châu. Mà khi các thế lực ở Trung Châu dục dịch vì tin tức này thì Tiêu Viêm lại không ra ngoài mà tìm một mật thất để bế quan sau 2 ngày nghỉ ngơi hồi phục. Sau khi nghe Dược lão nói, trong lòng Tiêu Viêm cũng trở nên nghiêm túc hơn rất nhiều về vấn đề Tịnh Liên yêu hỏa. Hắn hiểu, Dược lão sẽ không lừa hắn, và lại kiến thức và lịch duyệt của lão không phải một tên nhóc như hắn có thể so sánh. Nếu Dược lão đã nói không đạt tới đấu thánh thì tuyệt đối không cho phép hắn dính đến Tịnh Liên yêu hỏa. Vậy hắn cũng chỉ có thể cố nhịn sự sốt ruột trong lòng lại, đem mục tiêu chuyển rời đến bồ đề cổ thụ sắp xuất hiện kia. Muốn đạt tới đấu thánh trong vòng 3 năm thì chắc chắn phải nhờ đến lực lượng của bồ đề tâm. Nếu không, đây là một việc hoàn toàn không có khả năng. Điểm này, chỉ cần nhớ tới những ngày tháng tu luyện trong thiên mộ là đủ biết. Năng lượng trong đó nồng đậm hơn bên ngoài gấp mấy lần, nhưng nếu Tiêu Viêm không nhận được sự truyền thừa từ Tiêu Huyền thì chắc bây giờ cũng chẳng đạt được đến cảnh giới này. Cảnh giới đấu tôn càng về sau lại càng khó tu luyện, bây giờ hắn mới là bát tinh đỉnh phong, phía sau vẫn còn cửu tinh đỉnh phong, mà tới đây vẫn chưa hết, còn phải trải qua cửu chuyển rồi mới đạt tới bán thánh. 3 năm, đấu thánh, nếu cứ tu luyện bình thường thì chính là nằm mơ giữa ban ngày. Nhiều bước như vậy, nếu là người bình thường thì dù tu luyện 30 năm cũng chưa chắc đã hoàn thành, huống chi là 3 năm.
Mặc dù Tiêu Viêm có thiên phú cực cao, lại thêm đan dược giúp đỡ nhưng cũng không thể đem thời gian rút ngắn lại 10 lần, thậm chí là nhiều hơn. Bởi vậy, hắn phải nắm thật chặt lấy cơ hội này, tiến vào cổ vực Mãng Hoang, hơn nữa còn phải đoạt được Bồ Đề Tâm. Chỉ vậy thì hắn mới có thể đạt tới đấu thánh trong vòng 3 năm. Nếu không, đợi đến 3 năm sau, khi Tịnh Liên yêu hỏa hàng thế thì hắn chỉ có thể trở thành một kẻ đứng nhìn mà thôi, trơ mắt nhìn dị hỏa bậc này rơi vào tay người khác. Chuyện như vậy đương nhiên Tiêu Viêm sẽ không thể chịu đựng nổi. Bởi vậy, Bồ Đề Tâm hắn tất phải đoạt được. Mà chuyện Bồ Đề cổ thụ xuất thế cũng đã khiến cho phần đông các thế lực lớn nhỏ ở Trung Châu chú ý, muốn thuận lợi đoạt được Bồ Đề Tâm từ trong tay những người này cũng chẳng phải chuyện dễ dàng. Và lại, trong chuyến này cũng sẽ không thiếu những lão quái cùng thời với Thiên Hạt Tử hay thậm chí còn hơn cả lão. Bởi vậy, trước lúc đó, Tiêu Viêm phải cố hết sức để tăng thực lực của mình lên. Mà cách tăng lên thực lực nhanh nhất chính là tu luyện đấu kỹ cao GIHE. Tiêu Viêm đã trải qua sự truy luyện của nhiều thiên tài địa bảo, mặc dù không dám nói là rất cường hãn, nhưng ít nhất vẫn có thể đảm bảo điều kiện tu luyện cần thiết của Kim Cương Lưu Ly Thể. Thở dài một hơi từ trong miệng, Tiêu Viêm chậm rãi nhắm mắt lại, dựa theo phương pháp ghi trên quyển trục mà bắt đầu thử tu luyện thứ gọi là Kim Cương Lưu Ly Thể này. Không lâu sau khi Tiêu Viêm nhắm mắt lại, thân thể hắn đột nhiên bắn ra vài đạo kim quang, mà khi kim quang bùng nổ, thân thể Tiêu Viêm cũng phình lớn lên theo. Trong lúc mơ hồ có thể nghe được những tiếng xương cốt vặn vẹo vang vọng trong phòng. Khi kim quang càng lúc càng đậm, quá trình phình to này cũng diễn ra nhanh hơn rất nhiều. Chỉ ngắn ngủi không đến nửa phút, chiều cao của Tiêu Viêm gần như đã tăng lên gấp đôi, nhìn qua như một người khổng lồ vậy. Thêm nữa, làn da vốn trắng nõn giờ đã chuyển dần sang màu ám kim. Khi thể tích đã tăng gấp đôi thì thân thể Tiêu Viêm cũng không tiếp tục lớn thêm nữa. Kim quang chợt nhạt đi, thân thể hắn cũng nhanh chóng ro rút lại, chỉ trong chớp mắt đã trở lại bộ dáng như cũ. Thân thể vừa mới trở về hình dáng cũ thì Tiêu Viêm đã mở bừng hai mắt, một ngụm máu đỏ sẫm phun mạnh ra khỏi miệng, nhiễm đỏ cả mặt đất phía dưới. Phun ra một ngụm máu, khóe miệng Tiêu Viêm hơi run run, sắc mặt tương đối khó nhìn. Quyển trục chết tiệt này, vậy mà không nói trước rằng khi tu luyện Kim Cương Lưu Ly Thể thì thân thể sẽ phải chịu sự đau đớn kinh khủng đến vậy. Thử tưởng tượng, khi thân thể một người đột nhiên bành trướng lên gấp mấy lần thì hắn sẽ có cảm giác ra sao? Da dẻ bị xé nát, cơ bắp nứt vỡ, xương cốt bị chấn nát. Khó trách nó lại yêu cầu về thân thể một cách hà khắc như vậy. Nếu đổi lại một người có thể chất hơi yếu một chút thì chỉ sợ ngay lần đầu tu luyện sẽ trực tiếp bạo thể mà chết. Tiêu Viêm không biết nói gì hơn, chợt thầm than một tiếng. Cho dù đau đớn thế nào thì cuối cùng vẫn phải tu luyện. Muốn thu được lực lượng cường đại mà không trả giá một chút thì đó cơ bản là chuyện không thể nào xảy ra. Chỉ cần nhẫn nhịn được trước sự đau đớn này, lấy thể chất của Tiêu Viêm thì vấn đề thích ứng việc biến thân này chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Đến lúc đó, uy lực của Kim Cương Lưu Ly Thể mới chân chính được biểu hiện ra. Mà giờ đây, việc hắn cần làm là không ngừng bành trướng thân thể mình, để cho da thịt, xương cốt từ từ thích ứng với loại đau đớn này. Ai, tu luyện đấu kỹ này đúng là một loại tra tấn. Trong lòng thầm kêu la một tiếng, Tiêu Viêm lại nhắm mắt một lần nữa. Kim quang bùng nổ, thân thể hắn lại phình to ra, sau đó thu nhỏ lại, mà theo đó, từng ngụm máu tươi cũng không ngừng phun ra từ trong miệng Tiêu Viêm. Nhưng may mắn là theo thời gian trôi qua, số lần hắn phun máu cũng càng ngày càng ít. Trong thời gian Tiêu Viêm bế quan, nửa tháng liền trôi qua như nước chảy. Trong nửa tháng này, cả Trung Châu đã lâm vào một mảnh sao động. Vô số thế lực đã phái người đến gần cổ vực Mãng Hoang để thám thính, nhưng đội ngũ chính thức thì vẫn chưa xuất phát, bởi vì bọn họ đang đợi khoảnh khắc tình báo được xác thật. Một khi Bồ Đề cổ thụ chân chính xuất thế, chắc chắn nó sẽ đưa tới thiên địa dị tượng. Đến lúc đó, chỉ sợ toàn bộ Trung Châu đều sẽ cảm ứng được. Mà khi chân chính cảm nhận được loại dị tượng này thì mới là lúc các thế lực đã sớm dục dịch kia bắt đầu tràn về cổ vực Mãng Hoang. Mà dưới loại chờ đợi này, thời gian 5 ngày lại tiếp tục trôi qua. Khi ánh nắng đầu tiên của ngày thứ 6 chiếu xuống đại lục, bầu trời phía đông bắc Trung Châu đột nhiên hiện lên một luồng thanh khí cực kỳ đặc biệt. Luồng khí này cuộn trào như sóng biển, đột ngột thổi quét ra xung quanh từ bầu trời nơi này, cuối cùng khuếch tán đi rất xa. Phàm là người hít vào loại thanh khí này đều hiện lên một đoạn hình ảnh trong đầu. Đó là một cây đại thụ che trời rất cổ xưa, mà một luồng khí tức trí tuệ cũng tràn ra từ trên thân cổ thụ. Mà đó cũng chính là Bồ Đề cổ thụ trong truyền thuyết. Vào thời khắc này, rốt cuộc cả Trung Châu cũng sôi trào lên. Sâu trong Tinh Vẫn Các có một mảnh tĩnh thất yên tĩnh. Những tĩnh thất này đều được làm vì các trưởng lão khách khanh, mà cũng chỉ có trưởng lão mới có tư cách tu luyện ở đây. Đây là nơi có năng lượng nồng đậm nhất trong Tinh Vẫn Các. Ngày thường, có không ít trưởng lão đều tụ họp ở đây trao đổi một chút tâm đắc với nhau để tu luyện, mà hiện giờ tự nhiên cũng không ngoại lệ. Từng đạo thân ảnh già nua đứng trên khoảng đất trống ngoài các tĩnh thất mà trò chuyện bàn tán. Bầu không khí tường hòa này chưa kéo dài bao lâu thì đã bị một tiếng nổ lớn phá vỡ. Từng đạo ánh mắt mang theo vẻ kinh ngạc nhìn về phía tiếng nổ phát ra. Chỉ thấy một tòa tĩnh thất gần đó đột nhiên vỡ tung, có thể lờ mờ thấy được nhiều đạo kim quang lóe ra từ bên trong. Nhìn một màn này, không ít trưởng lão ở đây đều sửng sốt. Lại một tiếng nổ khác vang lên, tĩnh thất vững chắc trực tiếp vỡ bung ra, sau đó một cự nhân cao gần 8 trượng cả người như hoàng kim liền đứng dậy bước ra ngoài, mỗi bước đều làm cho mặt đất rung mạnh lên. Cự nhân ngửa mặt lên trời gầm lớn một tiếng, sóng âm đáng sợ trực tiếp khuếch tán đến mỗi ngõ ngách trong tinh giới. Mấy trưởng lão đứng gần thậm chí còn bị đẩy lui lại vài chục bước mới ổn định được thân thể. Cảm nhận được uy thế đáng sợ của cự nhân, tất cả các vị trưởng lão ở đây đều biến sắc. Bọn họ cảm nhận được một loại khí tức cực kỳ nguy hiểm từ trên người tên kia, giống như hắn chỉ cần đánh một quyền về phía này thôi thì tất cả bọn họ sẽ biến thành thịt nát vậy. Loại cảm giác này làm khóe mắt của không ít trưởng lão đều hơi giật giật. Thực lực kém nhất trong bọn họ cũng là đấu tôn, mạnh thì có vài người đạt đến bát tinh thậm chí cửu tinh.
Nhưng dù là mấy người đó đi chăng nữa, khi đối mặt với cự nhân này thì vẫn có một cảm giác vô cùng nguy hiểm. Nhưng dù sao bọn họ cũng là cường giả, sau khi khiếp sợ qua đi liền bắt đầu nhanh chóng tản ra, hình thành một vòng vây bao bọc cự nhân này vào giữa. Chỉ cần tên kia có bất kỳ hành động gì, bọn họ sẽ ra tay cùng lúc để giết chết hắn. Ha ha, đây chính là kim cương lưu ly thể sao? Quả nhiên là có chỗ độc đáo. Khi mấy người đang ngưng thần đề phòng thì vài thân ảnh chợt xuất hiện từ phía xa, cuối cùng dừng trên không trung của khu vực này. Đây đúng là mấy người Dược lão, Thải Lân, Tiểu Y Tiên, nghe được động tĩnh mà đến. Thấy Dược lão xuất hiện, những trưởng lão kia liền vội khom người thi lễ. Một người không nhịn được, hỏi: "Các chủ, đây là?" "Tiêu Viêm." Dược lão mỉm cười đáp. Nghe vậy, tất cả trưởng lão đều cả kinh đưa mắt nhìn cự nhân màu vàng kia. Bọn họ không thể tưởng tượng nổi cự nhân này lại là do Tiêu Viêm biến thành. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, cự nhân kia cười to một tiếng, kim quang chợt bùng lên, thân thể khổng lồ của hắn cũng nhanh chóng co lại. Chỉ trong 10 giây ngắn ngủi, một người khổng lồ to lớn đã biến trở lại thân hình cao gầy kia, trở về hình dạng ban đầu. Tuy lần này Tiêu Viêm cũng không phun máu như trước nữa nhưng vẫn phải ho mạnh vài tiếng, đây hiển nhiên là do sự đau đớn sinh ra khi biến thân. Đáng tiếc, mới chỉ tu luyện kim cương lưu ly thể này đến chừng 7 trượng, khoảng cách với 9 trượng 9 xích vẫn còn khá xa. Tiêu Viêm lắc lắc đầu, thoáng có chút tiếc hận. Vậy mà còn chưa thỏa mãn nữa, nếu không phải từ nhỏ thân thể con đã được nhiều loại thiên tài địa bảo rèn luyện thì dù có cho thêm nửa năm con cũng không đạt được đến cảnh giới này đâu. Dược lão cười mắng. Tiêu Viêm cũng cười, hắn biết tốc độ tiến triển này của mình đã xem như rất tốt rồi, vì cường độ thân thể không đủ nên chỉ có thể tu luyện đến chừng 7 trượng. Nếu hắn tìm thêm được một số loại thiên tài địa bảo có công năng rèn luyện khác, nói không chừng có thể một bước vọt đến cảnh giới 9 trượng 9 xích. Khi đó, Tiêu Viêm tin rằng sau khi hắn biến thân, cho dù gặp một đấu tôn đỉnh phong bình thường thì cũng có thể đánh nát đối phương. Trải qua thời gian tu luyện này, khí tức của ta đã có phần tăng cường. Tuy cổ vực mãng hoang rất hung hiểm nhưng cũng có nhiều loại thiên tài địa bảo mà bên ngoài khó gặp. Nếu có đầy đủ cơ duyên, nói không chừng còn có thể đạt tới cửu tinh đấu tôn và tu luyện thành công kim cương lưu ly thể trước khi tìm được bồ đề cổ thụ. Tiêu Viêm trầm ngâm nói. Giờ đây, hắn không lúc nào không nghĩ đến việc tăng thêm thực lực của mình. Tình báo đã được xác nhận, bồ đề cổ thụ xuất thế là sự thật. Dược lão liếc nhìn Tiêu Viêm một cái, chậm rãi nói. Nghe vậy, tim Tiêu Viêm không khỏi đập nhanh hơn, chợt gật nhẹ đầu. Một khi đã là như vậy, các thế lực khác hẳn là đã xuất động. Bây giờ con nên dẫn người đến cổ vực mãng hoang trước. Con có ngọc giản không gian mà ta cho, nếu gặp phải rắc rối không thể giải quyết thì hãy bóp nát nó, ta sẽ đến đó ngay lập tức. Dược lão nói, sức hấp dẫn của bồ đề cổ thụ quá lớn, chỉ sợ cả những chủng tộc viễn cổ kia cũng sẽ ra tay. Bởi vậy, nếu muốn lấy được bồ đề tâm thì sẽ gặp khó khăn không nhỏ. Tiêu Viêm gật đầu, lần này hắn đã chuẩn bị tâm lý từ sớm, bởi vậy cũng không quá bất ngờ. Tinh vẫn các cần ta tọa chấn, vì vậy nên lộ trình tiếp theo phải dựa vào chính con. Nếu tiến vào sâu trong cổ vực thì nên dùng đến nó. Dù gì đi nữa, ở nơi đó, với thực lực của con thì vẫn khá nguy hiểm. Dược lão vỗ vỗ lên bả vai Tiêu Viêm, khẽ thở dài, hành trình lần này vô cùng quan trọng với con, bởi vậy hãy cố gắng lên. Khi nào thì đi? Tiêu Viêm nhẹ giọng hỏi. Càng nhanh càng tốt, con bế quan hơn nửa tháng, trong khoảng thời gian này đã có không ít thế lực tiến vào cổ vực mãng hoang, Dược lão nói. Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, sau đó chậm rãi nói, vậy bây giờ luôn đi. Cách làm việc của Tiêu Viêm vốn luôn giống như cuồng phong bão táp, trong lòng đã có quyết định liền lập tức khởi hành, tiến về phía đông bắc của Trung Châu. Lần này hắn cũng chỉ dẫn theo 4 người, Thải Lân, Tiểu Y Tiên, Thanh Lân và một vị trưởng lão đạt đến đấu tôn đỉnh phong. Về phần Thiên Hỏa tôn giả thì lại đang bế quan, bởi vậy cũng chỉ có thể loại ra. Trong 4 người, sức chiến đấu của Tiểu Y Tiên và Thải Lân đã đạt tới khoảng bát tinh đấu tôn. Nếu liên thủ lại thì cũng đủ để đánh một trận với cường giả đấu tôn đỉnh phong. Về phần Thanh Lân, có Bích Xà Tam Hoa Đồng, chiến lực của nàng cũng thuộc dạng có thể bùng nổ rất lớn. Còn nữa, nàng có năng lực khống chế kỳ dị với ma thú loại rắn, điều này rất quan trọng với hành trình đến cổ vực mãng hoang lần này. Đội ngũ này, mặc dù nhân số cũng không nhiều, nhưng mỗi người trong đó đều khá mạnh. Tất cả liên thủ lại, chỉ cần không gặp phải đối thủ quá đáng sợ thì chắc mọi việc sẽ suôn sẻ. Cổ vực mãng hoang nằm ở ngoài rìa phía đông bắc của Trung Châu, khoảng cách với Tinh Vẫn Các là tương đối xa. Bởi vậy, nhóm người Tiêu Viêm đều thi triển tốc độ đến cực hạn, trên đường còn xuyên qua vài không gian trùng động, nhưng khi họ đến biên giới phía đông bắc Trung Châu thì cũng đã là 6 ngày sau đó. Mà trong khoảng thời gian này, mấy người Tiêu Viêm cũng gặp được vô số người tiến về cùng hướng với họ. Mục tiêu của những người này đều là cổ vực mãng hoang. Phát hiện này làm cho Tiêu Viêm có chút than thở, không ngờ sức hấp dẫn của bồ đề cổ thụ lại đáng sợ đến như vậy, trực tiếp làm cho những người này quên đi sự kinh khủng của cổ vực mãng hoang. Nơi đó vốn được xưng là cấm địa của nhân loại mà. Mãng Hoang trấn, đây là tòa thành trấn gần với cổ vực mãng hoang nhất. Bình thường, nơi này vốn không có bao nhiêu người, lại thêm hung danh của cổ vực mãng hoang nên cũng chẳng có mấy ai lui tới, vì vậy nên nơi này gần như vắng vẻ quanh năm. Nhưng giờ lại khác, bồ đề cổ thụ xuất thế dẫn tới vô số người muốn tầm bảo. Tòa thành trấn vắng vẻ này lập tức trở nên cực kỳ đông người, những tiếng huyên náo đinh tai nhức óc truyền ra, ngay cả cách đó vài dặm cũng có thể lờ mờ nghe thấy. Trạm dừng chân đầu tiên của nhóm người Tiêu Viêm cũng chính là nơi này. Bọn họ đến sau, tóm lại cũng nên biết một chút tin tức có liên quan đến cổ vực mãng hoang mới được. Nếu không, cứ liều mạng xông vào như mấy tên mù đường thì chắc chắn sẽ rơi vào kết cục lành ít dữ nhiều. Bởi vậy, sau khi đến Mãng Hoang trấn, đầu tiên Tiêu Viêm tìm một nơi nghỉ chân rồi ra ngoài tìm kiếm tin tức. Ước chừng 2 giờ sau hắn mới quay lại hội họp với mấy người Thải Lân. Thế nào rồi? Thấy sắc mặt Tiêu Viêm khi quay lại, Thải Lân nhịn không được hỏi.
Tiêu Viêm khẽ thở dài một tiếng, hai ngón tay xoa xoa huyết thái dương, nói, căn cứ theo tin tức hỏi được, nhóm người đầu tiên tiến vào cổ vực Mãng Hoang dường như đã chết hết, trong đó còn có một số cường giả đấu tôn. Nghe được lời này, mấy người Thải Lân cũng biến sắc, chết hết? Cổ vực Mãng Hoang này thật sự nguy hiểm đến mức đó sao? Vậy chúng ta làm gì bây giờ? Đôi lông mày kẻ đen của Tiểu Y Tiên cau lại, hỏi. Ngày mai, một số cường giả ở đây sẽ cùng nhau tiến vào, chúng ta cũng sẽ theo sau bọn họ. Nếu cổ vực Mãng Hoang này được xưng là cấm địa của nhân loại thì tất nhiên nó sẽ chẳng phải nơi an lành gì. Theo sau những người đó, quan sát tình hình thêm một chút đã. Ngón tay Tiêu Viêm gõ nhẹ lên mặt bàn, nhất định cổ vực Mãng Hoang này có chỗ cổ quái của nó. Muốn chân chính tiến sâu vào thì phải luôn luôn bảo trì sự bình tĩnh, bất cứ sơ sẩy nào cũng có thể dẫn tới sự hủy diệt của cả đội ngũ. Cái giá này, hắn không trả nổi, bởi vậy tất cả đều phải thật cẩn thận. Hôm sau, bên ngoài Mãng Hoang trấn tụ tập cả đống người, những âm thanh ồn ào huyên náo hóa thành một cơn sóng vô hình khuếch tán ra xung quanh. Nhóm người Tiêu Viêm đứng phía sau, nhìn đám người phải lên đến mấy ngàn này, nhất thời cũng không khỏi chắt lưỡi lắc đầu. Đây là lần đầu tiên họ thấy cường giả tập hợp với quy mô lớn như vậy. Cách đoàn người khổng lồ này không xa là một khu rừng rậm rạp tràn ngập khí tức cổ xưa. Những cây đại thụ khổng lồ cao chừng trăm trượng đứng sừng sững như những người khổng lồ, tán cây che khuất cả bầu trời, ngay cả ánh nắng cũng rất khó chiếu vào. Đảo mắt nhìn lại, bên trong chỉ có một màu đen rợn người, thỉnh thoảng lại có tiếng thú giống hung lệ truyền ra làm cho người ta lạnh cả sống lưng. Đám người kia đều bị bồ đề cổ thụ dụ dỗ đến mức mất đi lý trí rồi. Tiêu Viêm lắc đầu, cổ vực Mãng Hoang được xưng là cấm địa của nhân loại, cho dù là cường giả đấu tôn tiến vào đều sẽ lành ít dữ nhiều. Nhưng hiện giờ nơi này lại có rất nhiều người chỉ là đấu tông hay thậm chí đấu hoàng. Với thực lực như vậy, sợ rằng chỉ cần gặp một rắc rối bất ngờ nào đó thôi cũng đã đủ để họ trở thành phân bón cho mấy cái cây đại thụ này rồi. Nhưng cổ vực Mãng Hoang này cũng thật đáng sợ, Tiểu Y Tiên nhẹ giọng nói. Đứng dưới những cây đại thụ cao tới vài trăm trượng này, tất cả mọi người đều sinh ra cảm giác mình thật nhỏ bé. Đây là sự nhỏ bé giữa năm tháng vô tận, dù sao nơi này cũng được xưng là vùng đất cổ xưa nhất trên đại lục. Tiêu Viêm gật gật đầu, thu hồi ánh mắt lại. Nơi này thật sự quá đông người, hắn cũng không thể tìm ra được khuôn mặt nào quen thuộc từ trong đó. Mà lúc này, đoàn người khổng lồ cũng bắt đầu dục dịch, xem ra bọn người kia đã muốn xông vào rồi. Mấy ngàn người cùng di chuyển, cả mặt đất đều khẽ rung chuyển. Trong từng tiếng hô lớn, vô số thân ảnh nhanh chóng xẹt qua, vội vàng tiến vào khu rừng cổ xưa này. Nhìn đám người này gây ra động tĩnh kinh khủng như vậy, Tiêu Viêm cũng nhịn không được mà lắc lắc đầu, chợt nhẹ giọng nói, chờ lúc bọn họ tiến vào một nửa rồi chúng ta mới bắt đầu. Nếu đã muốn làm tiên phong thì cứ để bọn họ. Nghe vậy, ba người Tiểu Y Tiên cũng mỉm cười, sau đó gật gật đầu. Mấy người ngồi ở một nơi khá yên tĩnh, chừng nửa giờ sau Tiêu Viêm mới đứng dậy, nhìn khu rừng rậm có phần trở nên rối loạn kia, bấy giờ hắn mới vung tay lên nói, đi thôi, tất cả mọi người cẩn thận một chút. Vừa dứt lời, mũi chân Tiêu Viêm điểm nhẹ xuống đất, thân hình hóa thành một đạo bóng đen nhanh như chớp lao về phía rừng rậm. Phía sau hắn, mấy người Tiểu Y Tiên cũng nhanh chóng bắt kịp. Khoảnh khắc thân hình vừa vọt vào rừng rậm, vệt sáng xung quanh cũng đột nhiên trở nên mờ đi. Mùi lá cây từ bốn phương tám hướng không ngừng xộc thẳng vào mũi. Tiến vào rừng rậm, thân hình Tiêu Viêm hơi ngừng lại một chút. Hắn đưa mắt nhìn thoáng qua những đám người đang túm năm tụm ba gần đó, cũng không có ý định ngừng lại nói chuyện với bọn họ. Mũi chân điểm nhẹ lên thân cây, thân hình tiếp tục lao đi nhanh chóng. Tốc độ của mấy người Tiêu Viêm cũng không chậm, chỉ không đến 10 phút đã tiến sâu vào được hơn 10 dặm. Mà trên đoạn đường này cũng không có biến cố đặc biệt gì, mặc dù ngẫu nhiên cũng sẽ có một, hai con mãnh thú khí thế hung ác nhưng đều bị những tên kia ùa lên chém thành thịt nát. Tuy một đường thuận lợi nhưng hai hàng lông mày của Tiêu Viêm lại từ từ nhíu lại. Cổ vực Mãng Hoang được xưng là cấm địa của nhân loại, tất nhiên nó sẽ không bình tĩnh như vậy. Tuy nơi này chỉ là rìa ngoài, nhưng cũng sẽ không thuận lợi như vậy. Nghĩ tới những điều này, trong lòng Tiêu Viêm cũng tăng thêm một chút cảnh giác, giảm chậm tốc độ lại, chỉ bám theo sau đám thân ảnh phía trước. Có những người đó đi trước đỡ đạn, cho dù xảy ra biến cố gì thì bọn họ cũng có đủ thời gian để phản ứng. Mà mấy người Thải Lân cũng hiểu được suy nghĩ trong lòng Tiêu Viêm, bởi vậy tất cả đều trở nên cảnh giác hơn. Dưới sự cảnh giác này của nhóm người, bọn họ cũng càng lúc càng tiến sâu vào bên trong cổ vực Mãng Hoang. Trong rừng rậm u ám, vài đạo thân ảnh chợt lướt qua rồi dừng lại trên một cành cây đại thụ. Xung quanh có khói độc bốc lên, mỹ mâu của Tiểu Y Tiên đảo qua bốn phía, nàng là người nhạy cảm với độc nhất, bởi vậy khi không khí xuất hiện khí độc thì nàng đã lập tức phát hiện ra. Nghe vậy, mấy người Tiêu Viêm cũng hơi kinh hãi. Trong cổ vực Mãng Hoang, khí độc là một thứ vô cùng phiền phức. Nếu hít phải quá nhiều thì dù là cường giả đấu tôn cũng có nguy cơ tử vong. Mọi người ăn mấy viên tị độc đan này vào, nó có tác dụng kháng cự đối với độc khí này. Tiểu Y Tiên mỉm cười đưa cho ba người Tiêu Viêm vài viên đan dược màu đỏ. Nói đến luyện đan thì quả thực nàng không thể so sánh với Tiêu Viêm, nhưng nếu nói đến sự hiểu biết về độc dược và độc khí thì có 10 Tiêu Viêm cũng chẳng đuổi kịp nàng. Tiêu Viêm nhún nhún vai cầm lấy đan dược nuốt vào miệng, khi hắn vừa muốn nói điều gì đó thì đột nhiên phía trước lại truyền đến nhiều tiếng kêu gào vô cùng thảm thiết. Xem ra là trúng độc rồi, Tiêu Viêm lắc đầu nhẹ nhẹ. Độc khí ở nơi này khá kịch liệt, nếu không có thực lực thì chỉ cần hít vào một hơi thôi đã đủ mất mạng rồi, đám người kia coi như là tự làm tự chịu. Đi thôi. Thấy tất cả mọi người đã ăn tị độc đan, Tiêu Viêm nhẹ giọng nói, sau đó tiếp tục tăng tốc độ thêm lần nữa. Về phần mấy tên xui xẻo kia, hắn cũng chẳng có lòng tốt mà đi cứu. Nếu bọn họ đã không khống chế được lòng tham của mình mà đến đây thì nên nhận lấy kết cục này. Nương theo tốc độ tăng thêm, khói độc xung quanh càng lúc càng đậm, mà tiếng kêu cũng trở nên thảm thiết hơn rất nhiều. Sau cùng, còn có vài cỗ dao động đấu khí vô cùng cuồng bạo truyền đến.
chắc hẳn là một số cường giả trúng độc bị hoàn cảnh nơi này làm cho mất đi lý trí. Khi mấy người Tiêu Viêm nhíu mày xuyên qua làn khói độc thì cách đó không xa đột nhiên truyền đến một luồng dao động đấu khí cực kỳ kịch liệt. Cảm nhận được cỗ dao động này, Tiêu Viêm nhướng mày lên, thả chậm tốc độ lại, thân hình đáp xuống dưới đất. Trên khu đất trống trước mặt là một thi thể đã biến thành màu đen, trên khuôn mặt thi thể này vẫn còn lưu lại vẻ sợ hãi cùng hối hận. Cường giả đấu tôn, Tiêu Viêm khẽ thở dài một tiếng. Tên xui xẻo này là một đấu tôn hàng thật giá thật, không ngờ rằng ngay cả cường giả bậc này cũng không chịu nổi khí độc nơi đây. Sợ rằng khí độc ở nơi này có phần cổ quái, cường giả đấu tôn có thể thi triển đấu khí bao bọc khắp thân thể, độc khí bình thường căn bản không thể làm gì được bọn họ. Khuôn mặt Tiêu Viêm lộ vẻ do dự, lẩm bẩm nói. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên cũng hơi ngẩn ngơ, sau đó chợt gật nhẹ đầu, ngọc thủ bắt lấy luồng độc khí trước mặt trực tiếp hút vào. Một lát sau, thân thể nàng bỗng run mạnh lên, sắc mặt cũng tương đối khó coi. Thế nào rồi? Thấy Tiểu Y Tiên như vậy, Tiêu Viêm vội vàng hỏi. Tiểu Y Tiên thở nhẹ ra một hơi, nói khẽ, đúng là có cổ quái. Đây cũng không phải khí độc, mà là độc trùng. Độc trùng? Tiêu Viêm ngẩn ra, hai mắt chăm chú nhìn vào khói độc trước mắt, nhưng vẫn không hề phát hiện ra một chút dấu vết nào có liên quan đến độc trùng. Độc trùng này vô cùng nhỏ, nhỏ đến mức cả mắt thường cũng không nhìn rõ. Chúng trôi nổi trong rừng rậm, thứ những người đó hít vào là hàng trăm triệu những con độc trùng như vậy. Sợ rằng trong cơ thể các ngươi cũng đã có mấy thứ này. Còn cơ thể ta vốn đã ẩn chứa kịch độc, chúng vừa tiến vào đã bị độc khí của ta độc chết. Nghe được lời này, mấy người Tiêu Viêm đều nhịn không được mà hít sâu một hơi, cảm thấy lạnh lẽo từ đầu đến chân. Ngay lúc đó, Tiêu Viêm cũng phản ứng cực nhanh. Dị hỏa trong cơ thể đột ngột vận chuyển, thổi quét qua mỗi góc trong thân thể, mà sức nóng này cũng trực tiếp thẩm thấu vào trong huyết mạch. Lúc Tiêu Viêm vận chuyển dị hỏa, một âm thanh khiến người ta lạnh gáy đột nhiên truyền ra từ cơ thể hắn. Những thứ chết tiệt này. Sắc mặt Tiêu Viêm âm trầm búng ngón tay ra, từng luồng cho màu đen phun ra từ đầu ngón tay. Đây đúng là những độc trùng tiến vào thân thể hắn, giờ đã biến hết thành tro. Khu trừ độc trùng trong cơ thể, dị hỏa chợt bao phủ lấy lòng bàn tay Tiêu Viêm, sau đó hắn trực tiếp vỗ lên thân thể Thải Lân, Thanh Lân và vị trưởng lão tên là Thanh Thành kia. Nhiệt độ nóng rực thẩm thấu vào người họ qua da rẻ, rồi một tràng những tiếng xèo xèo khiến người khác lạnh gáy kia cũng truyền ra từ thân thể họ. Đừng cách ta quá 5 trượng, đấu khí hộ thể không có tác dụng với loại độc trùng này. Tiêu Viêm cảnh giác đưa mắt nhìn quanh, há mồm phun ra một luồng dị hỏa màu nâu tím có chút nhợt nhạt. Ngọn lửa trôi nổi trên đỉnh đầu hắn, nhiệt độ kinh khủng tràn ngập ra xung quanh, vừa vặn bao phủ xung quanh mọi người trong vòng 5 trượng. Mà dưới nhiệt độ nóng rực như vậy, làn khói độc kia liên tiếp lui về phía sau như bị chấn kinh, sau đó không dám tiếp cận đến khoảng 5 trượng xung quanh nhóm người Tiêu Viêm nữa. Chỉ bằng làn khí độc này thôi đã có thể ngăn cản ít nhất là 8 phần số người tiến vào rồi. Cổ vực mãng hoang này quả thật danh bất hư truyền, khu trừ đi khí độc xung quanh, Tiêu Viêm cũng thở phào nhẹ nhõm một hơi. Nếu Tiểu Y Tiên không sớm phát hiện ra thì độc trùng tiến vào cơ thể họ sẽ càng lúc càng nhiều, mà đến khi chúng đạt tới một mức độ kinh khủng thì chí ít cũng sẽ làm bọn họ tử thương thảm trọng. Hắc, nhưng chỉ thế này thôi thì còn không ngăn nổi chúng ta. Tiêu Viêm nắm chặt tay lại, hai mắt nóng rực nhìn chằm chằm vào phía sâu trong cổ vực. Nói như vậy, chắc chắn bây giờ đã có một số cường giả thành công tiến vào, bởi vậy bọn họ cũng phải tăng thêm tốc độ. Bồ Đề Tâm, lần này chắc chắn phải giành được nó. Khí độc tràn ngập trong rừng rậm, thỉnh thoảng có những tiếng kêu la thảm thiết truyền đến làm cho khu vực này nằm trong một bầu không khí cực kỳ âm trầm. Đột nhiên, trong vòng khí độc nồng đậm mơ hồ có ánh lửa hiện lên, mà kỳ dị nhất là tại thời điểm ánh lửa xuất hiện thì những độc trùng xung quanh như gặp phải một sự kinh sợ mà tự động lùi bước, rồi dần dần tách ra hai bên tạo thành một lộ tuyến. Xem ra những độc trùng này rất e ngại dị hỏa. Tiểu Y Tiên nhìn con đường phía trước, mỉm cười nói: độc trùng phần lớn là vật âm hàn, còn dị hỏa chính là vật chí dương chí cương nên tất nhiên bọn chúng sẽ rất kiêng kỵ. Tiêu Viêm cười cười, quay đầu nhìn thoáng qua phía sau. Đội ngũ mấy nghìn người lúc mới vào, chắc chỉ có không đến 1/10 vượt qua được lớp khói độc này. Cổ vực mãng hoang quả thật là danh bất hư truyền, Tiêu Viêm khẽ thở dài trong lòng một lần nữa. Đây mới chỉ là rìa ngoài, nếu tiếp tục tiến vào sâu bên trong thì không biết sẽ gặp bao nhiêu phiền toái nữa. Thải Lân đưa mắt nhìn bốn phía đánh giá một hồi, tầm nhìn đã tốt hơn lúc trước rất nhiều, nói: khí độc đang từ từ loãng dần, chúng ta hãy mau chóng rời khỏi khu vực này thôi. Lập tức tăng tốc độ, bị cầm chân tại đây làm mất quá nhiều thời gian. Chỉ sợ các thế lực lớn ở Trung Châu đều đã tiến nhập vào khu giữa của cổ vực rồi. Tiêu Viêm gật đầu, mũi chân điểm nhẹ lên mặt đất, thân hình như tên rời cung toàn lực bạo phát tiến về phía trước, mấy đạo thân ảnh phía sau cũng bám theo nhanh như chớp. Phán đoán của Thải Lân không hề sai, sau khi người cuối cùng đã rời khỏi, độc khí xung quanh đã càng ngày càng loãng, rồi cuối cùng biến mất triệt để. Ra khỏi vùng khí độc, thân hình Tiêu Viêm bay vút lên trên một tảng đá lớn, ánh mắt quét về phía trước thì chỉ thấy một khe sâu khổng lồ chừng trăm trượng xuất hiện ở trước mặt mọi người. Cái khe này cực kỳ sâu, độc khí lượn lờ khiến người khác không thấy được đáy, mà ở phía sau nó lại là những dãy núi liên miên vô tận, từng dãy đều cao cả vạn trượng giống như những con cự long đang nằm cuộn mình, tỏa ra khí tức mênh mông tràn ngập phiêu đãng trong mảnh thiên địa này. Nơi đó mới chân chính là cổ vực mãng hoang. Nhìn dãy núi ở phía xa kia, Tiêu Viêm khẽ thở ra một hơi, ánh mắt có chút ngưng trọng. Hắn có thể mơ hồ cảm nhận được tại phía sâu trong sơn mạch của mảnh đất nhìn không thấy điểm cuối này ẩn chứa nhiều đạo khí tức cực kỳ hung hãn, mà cho dù là hắn thì cũng cảm thấy một chút nguy hiểm. Hung thú ở nơi đây cách ly với thế giới bên ngoài, vẫn được truyền thừa từ thời viễn cổ đến giờ. Tuy rằng chúng quá thô bạo nên trí tuệ thấp hơn so với ma thú đồng cấp, nhưng sức bạo phát của chúng chỉ có hơn chứ không kém. Bên cạnh Tiêu Viêm, trưởng lão Thanh Thành của Tinh vẫn các thở dài cảm thán.
Tiêu Viêm gật đầu, khẽ vung tay, lập tức có một viên châu màu xanh biếc xuất hiện trong lòng bàn tay. Đây chính là Bồ Đề Tử do Bồ Đề Hóa Thể Tiên lúc trước ngưng tụ lại mà thành. Cổ vực mãng hoang này cực kỳ rộng lớn nên muốn tìm ra vị trí của Bồ Đề cổ thụ không phải là điều dễ dàng. Và lại xung quanh đây hung thú nhiều vô số, nếu như lỗ mãng xông vào thì cho dù đội hình bọn hắn có cường đại đến mấy chỉ sợ cũng lành ít dữ nhiều. Tiêu Viêm khép hờ đôi mắt, tỉ mỉ cảm ứng động tĩnh của Bồ Đề Tử đang nắm trong tay. Cứ như vậy, mãi một lúc sau hắn mới chậm rãi mở mắt ra rồi nhìn về phía tây bắc sơn mạch, nhẹ giọng nói: có lẽ nơi này cách Bồ Đề cổ thụ quá xa nên không thể cảm nhận được chính xác địa điểm của nó, nhưng theo một ít tin tức trong Bồ Đề Tử thì đại khái nó ở hướng này. Đi thôi. Cất kỹ Bồ Đề Tử, Tiêu Viêm cũng không dừng lại đây quá lâu. Mũi chân điểm nhẹ lên tảng đá, cả thân hình bay vụt lên như đại bàng, sau đó đạp trên hư không nhanh chóng bay về một bên của khe sâu. Phía sau hắn, mấy người Thải Lân, Tiểu Y Tiên nhanh chóng bám sát. Nhìn khoảng cách mấy trăm trượng dường như rất rộng lớn, nhưng với tốc độ của đám người Tiêu Viêm thì chỉ trong chớp mắt đã xuất hiện ở đầu bên kia. Nhưng khi bọn hắn vừa đặt chân vào mảnh trời này, bên dưới mặt đất đột nhiên vang lên vài tiếng thú giống mạnh mẽ. Vài đạo bóng đen mang theo một mùi tanh nồng đậm khiến cho người khác buồn nôn bất chợt xuất hiện giữa không trung, nhanh như chớp đánh về phía Tiêu Viêm. Cẩn thận! Tập kích quá đột ngột làm mấy người Thải Lân hơi kinh hãi, vội vàng lên tiếng cảnh báo. Cước bộ của Tiêu Viêm có chút dừng lại nhưng sắc mặt vẫn không thay đổi, hắn khẽ vung tay áo phát ra một cỗ kình phong kinh khủng đánh mạnh lên mấy đạo bóng đen kia. Trong một trận tiếng gầm gừ đau đớn, vài con hung thú cả người màu đen, hai mắt đỏ ngầu liền rơi từ bầu trời xuống. Xem ra mảnh địa vực này có không ít hung thú, chúng ta cũng không thể bay qua bằng không sẽ khiến cho một số cường giả xông vào đây chú ý. Ngoài ra còn có thể gặp phải nhiều phiền toái từ những lũ hung thú khác. Thải Lân nhíu mày, nói. Tiêu Viêm gật đầu, hung thú nơi này chưa phải là mạnh mẽ lắm, nhưng nếu càng xâm nhập vào sâu bên trong thì tất nhiên sẽ càng khó đối phó. Bởi vậy hắn cũng không phản đối, lập tức ra hiệu cho mọi người đáp thân hình xuống mặt đất. Thời điểm đoàn người Tiêu Viêm đáp xuống mặt đất thì phía sau đột nhiên truyền đến nhiều tiếng xé gió, vài đạo thân ảnh theo đó mà xuất hiện giữa không trung, ánh mắt cảnh giác nhìn về mấy người Tiêu Viêm. Tiêu Viêm liếc mắt nhìn mấy đạo thân ảnh kia. Đám người mới tới này hiển nhiên đều là cường giả cảnh giới đấu tôn, nhưng điều làm cho hắn có chút ngạc nhiên là những người này đều có thể xông qua mảnh độc trùng ở phía ngoài. Đi, Tiêu Viêm cũng không để ý nhiều đến đám người mới tới này và hắn cũng không có ý định bắt chuyện làm bạn đồng hành. Những người tới nơi này đều có mục tiêu là Bồ Đề cổ thụ, mặc dù có hợp tác nhưng cũng không có khả năng chân chính liên thủ với nhau. Mà cái loại cảm giác trong đội ngũ mà luôn ngờ vực lẫn nhau thì Tiêu Viêm không hề muốn có. Hắn lập tức điểm nhẹ mũi chân lên mặt đất, cả thân hình liền nhẹ nhàng phóng về phía trước, mà mấy người Thải Lân cũng nhanh chóng bám sát. Về phần mấy đạo thân ảnh vừa mới đến kia, khi họ nhìn thấy động thái của Tiêu Viêm liền hơi nhíu mày nhưng cũng không dám có hành động nào khác. Bọn họ có thể cảm nhận được thực lực của đám người Tiêu Viêm còn cường đại hơn mình nhiều, mà động thái của Tiêu Viêm cũng đã biểu hiện việc không muốn dây dưa với bọn họ. Một khi đã như vậy, bọn họ cũng chỉ có thể thay đổi phương hướng, sau đó tiếp tục lên đường. Trong khu rừng đầy vẻ cổ xưa, những tiếng giống thô bạo không ngừng vang vọng trên bầu trời. Một đạo đấu khí hung hãn nhỏ như sợi tơ đột nhiên phóng mạnh ra từ trong rừng rậm, sau đó hung hăng oanh kích lên một con hung thú có hình thể to lớn. Bên trong đạo đấu khí nhỏ như sợi tơ này có ẩn chứa kịch độc, chỉ trong nháy mắt đã cắt đứt sinh cơ của hung thú. Chỉ thấy tiếng gầm của nó còn chưa phát ra khỏi cổ họng thì cả thân hình khổng lồ đột nhiên khựng lại rồi đổ rạp xuống làm rung chuyển mặt đất. Khi con hung thú kia ngã xuống đất thì ngay lập tức có mấy đạo thân ảnh chậm rãi nối đuôi nhau xuất hiện từ trong cây cối rậm rạp xung quanh, đây chính là đoàn người Tiêu Viêm. Hoàn hảo, sức kháng cự với độc của hung thú nơi đây cũng không mạnh đến mức không thể đối phó. Tiểu Y Tiên nhìn thân thể của con ma thú đang dần biến thành màu đen kia, nhẹ giọng nói: "Trước tiên nghỉ ngơi một chút đã, đợi Thanh Thành trưởng lão đi dò đường về rồi tính." Ánh mắt Tiêu Viêm liếc nhìn về phương xa. Suốt cả đoạn đường đi đến đây, mặc dù bọn hắn cố ý tránh được một số hung thú, nhưng cũng không thể tránh hết được những màn chiến đấu như vừa rồi. Sự hấp dẫn của Bồ Đề cổ thụ quả thật quá mạnh mẽ, kể cả mấy chủng tộc viễn cổ đều không thể bỏ qua, huống chi còn có mấy thế lực nhất lưu cũng tham gia vào nữa. Nhưng trên đường chúng ta lại không gặp bất kỳ một đội ngũ nào của các thế lực đó. Tiểu Y Tiên ngồi trên một tảng đá, nói: "Dựa vào thực lực và tốc độ của bọn họ, chỉ sợ tiến độ sẽ nhanh hơn chúng ta không ít." Tiêu Viêm khẽ gật đầu nhưng cũng không tỏ ra quá khẩn trương. Bồ Đề cổ thụ là bảo bối cỡ nào cơ chứ? Nếu như dễ dàng lấy được thì quả thật là bôi nhọ lên danh tiếng của nó. Mặc dù lần này các thế lực tham gia tranh đoạt không ít, tuy nhiên muốn tìm ra Bồ Đề cổ thụ thì cũng không phải việc có thể làm được trong thời gian ngắn. Trong lúc Tiêu Viêm đang trầm ngâm trong lòng thì đột nhiên có tiếng xé gió truyền đến từ phía trước. Một đạo thân ảnh già nua nhanh chóng xuất hiện ở trước mặt đám người Tiêu Viêm, chính là Thanh Thành trưởng lão đã quay trở lại. "Thanh Thành trưởng lão, tình hình thế nào?" Tiêu Viêm ngẩng đầu hỏi. "Không có chỗ nào quá nguy hiểm, nhưng ta bắt gặp một đội ngũ nên đã âm thầm theo sau dò xét. Theo như quan sát thì hẳn là người của Thiên Minh Tông." Thanh Thành trưởng lão nói. "Thiên Minh Tông?" Tiêu Viêm nhíu mày, không ngờ thế lực nhất lưu họ gặp đầu tiên sau khi tiến vào trong cổ vực lại là người của Thiên Minh Tông. Dĩ nhiên, Tiêu Viêm cực kỳ chán ghét đám người Thiên Minh Tông, hắn vốn có mâu thuẫn không nhỏ với bọn chúng. Nếu bây giờ mà chạm mặt nhau, chỉ sợ sẽ không tránh khỏi một chút xung đột. Trong lúc ta đang dò xét thì nghe được một đoạn nói chuyện của bọn họ. Hừ, Tiêu Viêm nhướng mày, ánh mắt lại nhìn về phía Thanh Thành trưởng lão. Ở phía trước cách bọn họ không xa hình như có đội ngũ của một thế lực khác, bọn họ đang định âm thầm động thủ giải quyết đám người đó. Thanh Thành trưởng lão cười nói: "Không cần phải xen vào, cứ để bọn chúng chó cắn chó, chúng ta tiếp tục làm việc của mình." Tiêu Viêm lắc đầu, đám người này quả thật không chịu ngồi yên.
trong thời điểm này mà vẫn nghĩ đến chuyện hại người, nhưng khi vừa định đứng lên hắn lại đột nhiên hỏi, thế lực phía trước bọn chúng là người phương nào? Hình như là người của Hoa Tông, Thanh Thành trưởng lão trầm ngâm nói. Hoa Tông. Tiêu Viêm đứng lên, ánh mắt từ từ trở nên âm trầm. Người của Hoa Tông cũng đã tới, không biết Vân Vận có trong đó hay không. Nếu đã thấy ở đây thì cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Đám khốn kiếp này. Thiếu các chủ, tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Nhìn sắc mặt Tiêu Viêm đột nhiên trầm xuống, Thanh Thành trưởng lão chần chờ một lúc rồi mở miệng nói. Động thủ, làm thịt đám người Thiên Minh Tông. Tiêu Viêm chậm rãi đứng lên, giọng nói thản nhiên mang theo vài phần sát ý. Vốn dĩ chuyện Thiên Minh Tông dám ám hại hắn lúc trước còn chưa tính sổ, hiện tại lại bắt gặp trong tình hình này thì nói thế nào đi nữa cũng không thể buông tha chúng một cách dễ dàng. Lúc này, bên trong dãy núi tràn ngập khí tức cổ xưa đang có vài đạo thân ảnh lướt qua không trung nhanh như chớp. Chỉ có điều, dáng vẻ của họ dường như lại rất chật vật. Sư phụ, những tên kia vẫn bám theo chúng ta. Một thân ảnh yêu kiều đạp nhẹ lên cành cây, thân hình lướt mạnh về phía trước, thỉnh thoảng lại nhìn thoáng qua phía sau, trong mắt tràn ngập vẻ lo lắng. Nàng quay đầu lại, để lộ một gương mặt xinh đẹp quen thuộc, đây rõ ràng là Nạp Lan Yên Nhiên. Mà người có thể khiến cho Nạp Lan Yên Nhiên gọi là sư phụ thì chắc chắn không còn ai khác ngoài Vân Vận. Di chuyển tầm mắt nhìn sang bên cạnh Nạp Lan Yên Nhiên thì chỉ thấy một nữ tử mặc quần áo màu trắng. Trong lúc lướt đi, làn váy khẽ lay động theo chiều gió, để lộ ra một khí chất ung dung cao quý. Khuôn mặt tuyệt sắc của nàng làm cho vùng núi rừng ảm đạm này trở nên rực rỡ hẳn lên. Tới đây thì cũng tạm thời kết thúc tập 163 đấu phá thương khu phần 5. Những diễn biến tiếp theo sẽ diễn ra như thế nào? Các bạn hãy cùng đón xem trong tập 164 sớm nhất nhé. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ tập sau nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.